Rồi đây là cái con quay luôn, quay đi tới Hà Nội là nha con, quay mà ra bán Hà Nội nó không hiểu là con chịu trách nhiệm á. Đây là con heo, cái gọi là cái bơm cao áp đó, bơm injection. Cái này có nhiệm vụ là dầu á, là nó đi xuống đây, nó đi vô, và ở trong này có một cái piston sẽ bơm dầu đi lên đây, và khi cái dầu đi lên đây á, thì nó qua cái ống này, gọi là một ống dặn này, là ống thép chứ không phải ống thường nha, tại vì nó chịu tới còn là 50 kg trên cm vuông lận hả. Nó đi qua và nó cung cấp qua cho đấy, cái này gọi là cái này là gọi là cái kim phun. Mà ở cái phần dưới này không á, tức là khi mình mở cái này ra đó thì mình sẽ lấy cái này ra, rút cái này ra, thì trong này nó có cái này gọi là cái đốt kim. Cái này gọi là cái đốt, trong cái đốt này á là nó có 4 lỗ. Khi ta thử cái kim này nó có phun hay không á, là nhớ một điều là chớ dại đưa tay vô, tại vì áp lực nó tới rất mạnh. Khi mình đưa tay vô á, thì cái tia dầu này nó sẽ bắn vô trong da mình, lũng xuyên qua da, và khi dầu mà nó vô trong máu thì nó làm cho máu hoại tử, thì nó sẽ là nguy hiểm. Cái này là có hồi xưa là trong học á, là tụi nó đã từng hủy hoại thân thể để khỏi đi lính, là mình nó đưa ngón tay vậy, nó bắn cái nó quấn caro ngay dưới đây ra, là tháo khớp này dưới đây, là coi như là không phải đi lính nữa. Cho nên mà khi mà thử là thấy nó phun ra vậy á, mà thấy nó xương quá là đưa tay, tưởng như là cái đầu xịt cửa mình á, thấy nó phun xương nên mình đưa tay vô mình thử á, đưa tay vô là nó sẽ tẹt vô trong này, mà dầu nó vô đây là nó sẽ bị hoại tử máu. Đó là điều chú ý nguy hiểm nhất. Nó cung cấp vô đây thì nó sẽ phun dầu ra đây, thay vì với phun xăng á thì gió và xăng cùng vô rồi gọi là hòa khí, nhưng mà thằng này á thì chỉ gió đi vô không thôi, và đến một cái áp lực khi lên tới điểm thượng, bê-tông tới điểm thượng cuối thì nén, thì cái dầu này nó phải phun ra, dầu phun ra xương, mà trong áp lực không khí mà nén lại thì tạo nên nhiệt. Cái nhiệt đó nó làm cho đốt dầu cháy và tạo nên một thì sinh công để đẩy bê-tông đi xuống. Thì trong cái bét này nó có một cái ga, cái ga của này đi lên đi xuống bằng cách là gì? Tăng cho lượng dầu lên nhiều hay ít bằng cái ga này, là tăng lên đi lên xuống bằng nhiều hay ít là bằng cái này, chứ không phải cái bên máy xăng á, là ta mở cánh búng gió ra, mở cái cánh búng ga ra thì gió sẽ vào nhiều thì rút xăng lên nhiều, còn thằng này gió là vô vẫn một mức đó thôi, nhưng mà dầu này tăng lên nhiều ít là ở nơi cái dầu này. Ok chưa? Trên cái piston này, trên này nó có một cái lớp B một chiều, tức là khi mà nó đẩy lên á thì dầu nó thoát ra, nhưng mà áp lực đưa về á thì cái kim này nó đóng lại, trong này có kim đóng lại, thấy chưa? Và cái này tôi sẽ mở ra cho xem là cái piston. Tôi biết nó đi hai cái đè cho chắc ăn cái dẹp nó luôn, còn không thể lấy đưa cái kìm, nó đưa kìm nhọn được bóp vô đây đè xuống. Cái chỗ này mà ngoài Hà Nội nó không biết làm sao mà nó mở xuống được hết. Con mình nó cũng có mở rồi. Kéo lên. Rồi, ok chưa? Nhẹ nhàng. Nhưng mà nó hơi nặng chút xíu. Rồi. Khi rút ra. Đó. Cái này rút ra đây là nó còn một cái vướng cái gì đây nữa đây. Mở này, mở cái này lên, mở trên này, lấy cái mở trên nữa, đẩy kim đẩy lên chứ không phải đẩy xuống, kim đẩy lên. 17, thêm một cái nữa, lớn hơn. Không, khoan để cô mở cái này. Rồi, cái này là cái kim, cái lớp B mà nãy tôi nói. Cái lớp B này được làm kín bằng tông đè xuống bằng một cái lò xo, trong này có cái lò xo. Đó. Rồi. Trên này á, cái kim này nó cũng có một cái như cái bệ số bắp.
Tại vì cái kim này nếu đồ hộp mà lấy cái ấy cái kìa nhỉ, lấy kìm bấm kìm nhọn, cái kim này nếu hộp kim này mà nó đẩy liền á thì nó qua cái đây, cái này là coi như là một cái bệ số bắp và nó được làm kín. Cái này nếu đồ hộp đẩy dơ được khó đẩy vô lắm nha. Đẩy xuống đấy, hay là nó làm kín. Nếu đồ hộp cái này mà nó tuột dầu về thì mình cứ bơm lên, khi nó về là nó tuột, đến khi mình máy mình chạy mình bơm lên nó đủ vừa áp lực, chưa đủ áp lực thì cái bít tông nó đã đi xuống rồi thì này nó tuột, cho nên nó phải giữ áp lại trong cái cuộn trong dây này, lúc nào cũng áp cũng nặng đó, để thằng này khi nó bơm lên là có phun liền. Còn không cái thằng này mà nó tuột về rồi tới cái chu kỳ khác nó tuột về rồi tới cái chu kỳ bơm lên thì nó chỉ bơm lên thôi, cái vừa tới đó nó ngưng. Thành ra khi cái thằng này mà hở, ở Hà Nội để ý cái chỗ này, nếu trường hợp cái lớp B này mà hở thì dầu bơm lên và nó cứ tuột về thì không khi nào cung cấp ra ở ngoài bếp được, ngoài ống cao áp được. Cho nên kiểm tra cái lớp B này cho thật kỹ. Nếu trường hợp mà hở, bằng cách đè dây và để ngược ra dây, chúng ta đổ xăng vào đây thì nước hộp xăng mà nó chảy xuống đây, nó ướt xuống đây thì lớp B này là hở. Và kiểm tra cái lớp B này thật kỹ, nhiều khi do lỗi của nhà máy lớp B này. Rồi cái thằng này thằng cái máy này nó lại khác cái thằng của ấy kia. Rút cái chốt này ra, lấy cái kìm, bấm cái chốt này ra đây. Nó không rút cái chốt này ra. Cái kìm nhỏ mình nữa con. Kìm này nó kìm Mỹ thành nó vậy. Rút cái này ra rồi mới lấy thằng này lên mới được. Không lấy thằng này lên nữa không được. Tại vì trong cái thằng này nó có, trong này nó có một cái tròng có răng để mà nó điều khiển. Thành ra mình phải mở cái này ra. Cái quan trọng là cái chỗ cái bộ mà ga này không mở ra được thì cũng phải được chuyển ra. Ok chưa? Cái này là không bóp mạnh nha, bóp làm sao mà canh sao nó vừa bóp cái vòng tròn này vô, tức là nó nhỏ cái đường kính lại là mình rút ra, và khi mình banh ra là cái thép mình nó bung ra, chứ không phải mình dang ra mình bóp cho thiệt mạnh, nó là coi như là bóp luôn. Ok rồi, đỡ ra xong rồi rút cái này lên. Cái này là cái trục ga nó sẽ đặt vô ngay đây, vô trong cái vị trí này. Nó chỉ có một đặt vô cái vị trí này. Ở trên cái bít tông nó có một cái đường rãnh dẹp cái hình tròn bị vạch xéo, và trong này cũng có một cái hình tròn được vạch xéo thì được đặt chung vô đây. Ok chưa? Đặt vô đây là cứ đặt vô đây là trúng cái vị trí này thôi, không cần cái loại kia. Thì cái loại mà của cái máy xới của mình á thì nó có cái bánh răng, tức là anh muốn ăn cái thằng này với thằng này á thì trên này cái răng này nó có cái dấu, thì trên này cái răng này thả xuống hai cái dấu trùng nhau. Nhưng mà thằng này thì nó sử dụng vậy thôi, sử dụng như vậy thôi. Nó quay chiều khác cũng được, nhưng mà chiều khác thì con không thể nào con bắt xuống đưa vô cái rãnh này rồi bắt buộc cái chiều này. Nhưng mà một cái chiều bắt buộc nhất mà buộc chúng ta phải nhớ là cái chiều của bít tông. Cái chiều của bít tông nha. Bít tông ví dụ hộp nó đang nằm ở vị trí này, mình đặt giày vô đây là đúng, ok của nó. Nhưng mà lỡ như bít tông mà xoay qua một cái chiều như vậy, mình vẫn để cái chiều này mình đặt vô thì nó sẽ sai bít tông. Làm sao biết sai bít tông được? Sai bít tông là khi ta mở cái này ra, trên bít tông này có một cái đường rãnh, có đường rãnh này. Cái rãnh này là chúng ta phải bắt cho nó đi qua bên cái phía dầu vô. Ok chưa? Và tại sao người ta không cắt cái đường này ngay mà ta cắt xiên là các bạn nên nhớ rằng chỉ một khúc này thôi, thay đổi một góc độ nhỏ này thôi là ga nó đã thay đổi rồi. Cái chiều này là cái chiều ga khi nó đang ở cái vị trí này, khi nó đang ở vị trí này thì là ga thấp, tức là dầu nó bơm lên tới một khúc trước đây thì nó mở cái lỗ mở cái lỗ ra thì dầu nó sẽ trở về đây, nó tuôn cái này, nó đưa về lại bên này. Khi nó lên tới đây một khúc thì khoảng chạy đây nó bao nhiêu đây, dầu nó sẽ cung cấp được bao nhiêu dầu đây, thì khi đó nó mới mở cái lỗ này xuống tới đây, nó mới mở cái lỗ vậy thì dầu từ ở trên này nó tuôn ra đây, nó đi về. Dầu tuôn từ trên lỗ này xuống này đi về. Khi ta tăng ga thêm một chút xíu nữa thì cái lỗ này nó sẽ bịt cái thằng này nhiều lên một chút xíu nữa, thì khi đẩy xuống tới đây thì cái lỗ này nó mới mở cái chỗ thằng này ra. Thì ấy, cho nên ở cái vị trí này là cái vị trí gần như là tối đa. Ok chưa?
đó. Mà đưa nó về đây nó lại là vị trí tối thiểu, lên nhịp trên đây là vị trí tối đa. Chỉ có bao nhiêu đây là tạo nên ra. Mà một điều quan trọng nhất, cái này các bạn không được quyền làm rớt. Một, thứ nhất. Cái thứ hai nữa là khi ráp cái này vô là phải ráp trong dầu. Nếu trường hợp lỡ thò tay ra rồi á thì phải rửa trong dầu và ráp vô trong dầu. Tỷ lệ cái độ rà này của nó là cái dung sai, cái nó coi 1/10.000 độ chính xác của nó. Nếu đồ hộp nó không chính xác vậy thì nó ép dầu lên, dầu nó sẽ tuột xuống. Cho nên chỉ cần một cái sợi mà coi như lông tơ của chỉ á mà dính vô đây á là coi như là mình đưa vô đây là nó không vô, đưa nó không vô. Chẳng hạn như đưa mà hơi nghiêng về chút xíu là thua, và phải đưa thật chính. Cái lỗ này nó trùng với cái lỗ dầu xuống. Đây nè, đây này lỗ cái đường dầu xuống là đây, đường dầu vô đây dầu vô. Có lỗ dưới đây nè, đúng không? Lỗ dưới đây được hả? Đâu cái lỗ đây lỗ của bắt cái thằng ấy, lỗ này là lỗ bắt của thằng ấy, lỗ này là nó nằm dày mà. Chút nữa nó sẽ nằm dày mà, thằng này nằm dày mà, thấy chưa? Đó, thì đấy nó để ngay trên đường đây là để vậy. Để vậy là vị trí tối đa nè, đó, tối thiểu nè, đó. Đó để vậy. Để vậy thì đáp cái thằng này vô. Đáp thằng này vô, vậy. Đó. Còn cái thằng này là gì? Ok chưa? Cái phần này ok chưa? Hiểu chưa? Đó. Nếu trường hợp cái thằng này mà nó tuột dầu thì coi như là nó mất áp thì động cơ không có nổ được. Thì con heo này là coi như là bỏ bú, thấy chưa? Bỏ cho ăn không cho ăn được. Đó. Tại sao ở ngoài ta kêu con heo là từ cái là nó cung cấp dầu, mà nếu hộp nó có 2, 4, 6, 8 cũng như là 6, 7 cái vú vậy đó. Cung cấp dầu thì người ta gọi là con heo, phải không? Nhưng mà thật sự nó là một cái bơm gọi là áp lực cao. Rồi cái cửa này là để làm gì? Cái cửa này là trong này nó có một tầm hay con, trong này nó có một cái rãnh. Cái rãnh này được đẩy qua để lại, cái rãnh này được đẩy qua để lại. Khi tăng ga tức là cái rãnh này nó đi qua, nó kéo cái cần này, nó kéo cái này qua, đó, nó đi qua. Khi tăng cái thằng này dặn thằng này qua thì cái này nó đẩy qua thì nó sẽ tăng cái lượng dầu lên. Thì bây giờ mình rút ra coi nó phải nó đẩy qua như vậy thì có phải là nó tăng cái lượng dầu lên hay không? Đó, hỏi coi nó phải đúng nó tăng cái lượng dầu lên hay không? Đó, thấy chưa? Dặn qua đây là nó tăng cái lượng dầu lên. Đó. Mà dặn lại á thì nó trả lượng dầu lại. Thành ra cái chỗ này chút nữa phải bắt lại vô cái chỗ này kiểm tra lại. Đó. Ok, nhớ là cái đằng này là bên này. Khi mình thả xuống là mình nhìn cái rãnh này nè. Mình nhìn cái này nó nằm chia vô giữa đây và thả cái thằng này ngay ra giữa thì coi như là buộc lòng là nó phải vô. Đó. Thả vô đây là nó sẽ vô cái rãnh này. Đó, bây giờ vô trong cái rãnh này luôn. Ngay chốc luôn, không có khi nào mà sai được hết. Đó là nói ở đây về cái nguyên tắc về cái đầu phun dầu này thì chỉ có một cái điều duy nhất, mất dầu. Thứ nhất là xi lanh hở, piston hở, mất dầu. Nếu trường hợp xi lanh hở piston mà kín, dầu chạy phun ra ở đây nhưng mà không phun ra được ở đây thì do lắp bên này hở, dầu trả ra về cho nên không có lực ép ở trên kia. Kế tới nếu trường hợp có dầu lên trên này rồi mà vẫn không nổ là chúng ta kiểm tra là cái kim phun có xương hay không. Không xương á là chúng ta phải mở ra coi như là xoay cái kim trong đó cho nó cái khói, khi mà nó nổ thì cái lượng khói nó sẽ bị đóng ở trong cái kim, làm cái kim nó làm cái trong này nó có một cái đốc kim nó chặn ở trong này, nó lại sẽ làm hở cái đằng này. Cho nên chúng ta xoay trong này cho kín và sau đó là chúng ta lấy cái dây thiệt nhuyễn soi 4 cái lỗ này nó có 4 cái lỗ. Mà khi chúng ta thử thì chúng ta không nên đưa tay thử là 4 cái lỗ này được không, mà chúng ta đưa một miếng giấy vô, khi mà nó nổ ra thì nó sẽ có 4 cái tia, 4 tia dầu đều nhau, tức là 4 lỗ ra đều. Còn 4 cái tia nào nó ra không đều thì sẽ có một cái lỗ nào đó nó nghẹt, lỗ chỗ cái tia nào đó nó nghẹt, bằng cách đó là cách thử. Ủa vậy là cái này nó nằm nó xuống luôn rồi, đưa cái tia lên. Cái này chu xuống vậy mà. Vậy mình thử sao nữa? Để ở ngoài, khi mình mở mình đem ra ngoài mình để ở ngoài mình thử, vì nó phun ra rất lẹ thành ra mình không thấy cho nên mình phải để cái giấy này thì nó phun ra trong tờ giấy thì nó sẽ tỏa xương ra. Chút nữa khi ta ráp vô ta xả gió thì chúng ta phải làm cái điều động tác đó. Rồi ok, rồi xong chưa? Bây giờ phần này ráp vô được chưa? Ráp lại coi ráp lại. Cái này tao cũng đang lộn này, không biết ráp vô đúng không nè. Rồi cái này là đang ở này là bây giờ phải đang ở tối đa. Quay cái thằng này qua đây để lộn thằng chiều kia.
Đó, đây dày là đang ở tối đa nè, quay tới dày là tối thiểu, bây giờ đang để nó ở mức đó. Đây dày là tối đa nè, thấy không, nó nằm cái đường này, cái đường rãnh này nó nằm khúc bên thằng này, và cái này quay tới về đây là tối thiểu đó, thấy chưa, thì đưa thằng tối thiểu vô đây rồi, ok chưa, rồi đẩy cái thằng này lên đây, đúng luôn không, đúng luôn không, đó xây này không, rồi quay lại đây đó. Quay lại đây đè xuống đây, thấy chưa, thả xuống đây, nhưng mà trước khi thả xuống đây bây giờ phải đóng cái chốt này ra, vô cái cửa này vô đã. càng nhỏ là Vàng kỳ lại cái chỗ này nó cứ hay lộn chỗ này, đóng vô cái mở không nổ, và phía ở đây trên đây có một cái rãnh gì nó làm dấu dụng cọc. cái rãnh này, cái rãnh này biết là thấy cái rãnh này đây nè, bây giờ đang coi cái rãnh này nó nằm sao nè, rồi cái rãnh nằm phía đây đúng không, đây là tối thiểu, chạy như là tối đa, đúng rồi, chạy về tối đa, về tối thiểu, đúng rồi, cái rãnh nằm đây, nó có cái rãnh nằm đây, cái rãnh đó nó làm dấu cái rãnh nằm dưới rồi, ok, hồi nãy mình quên coi cái rãnh rồi, rồi. không này nữa không Cái đó nó nằm phía ngoài cái này, nó có nó là chỉ chặn heo thôi, chặn cho heo cho nó khỏi sổ chuồng thôi. dễ không khó từ nó không vô rồi. Quên nó có xăng phe, quên nó không xăng phe rồi nè. Thấy cái búa đóng, thấy cái đầu tròn tròn vậy đóng xuống, nhận tay không vô nổi nè, rồi ok, rồi luôn tí nữa, chưa có thốn, rồi thốn rồi, ok rồi. Rồi như vậy là thằng này nó sẽ nằm đây, và khi chúng ta sẽ bắt còn một cái động tác nữa là khó khăn nữa là cái lò xo. Nãy quên bỏ lò xo vô trước rồi mẹ này. Nãy quên bỏ lò xo trước rồi, giờ bỏ lò xo này 2 căn nha. Thằng này làm dở đúng, nó quan tự không phải dở, nhưng mà của nhà máy người ta có cái kẹp lò xo phải không? Cái kẹp của lò xo xuống đó là ta nhận thằng này vô. Giờ mình không có thì mình nó tuột. Tùng nó không dám mở ra là phải quá. Vô đây đè lại đi, đè dưới này nè, đè xuống để coi xuống. Nếu tôi bóp tay vô mà sọc kỳ vậy thôi.
không tuột xuống này, bây giờ nó tuột xuống nè, giờ nó tuột xuống nó khó vô nè. Phải gắp lò xôi trước hả? Bây giờ đắp đồ sôi rút cũng không được nữa, tại vì mình phải để cái thằng này vô rồi mình gài cái chốt này. Mình để đồ sôi vô đâu có được đâu, thấy không? Đường nào mình cũng phải để cái này vô, mình chưa để đồ sôi trước, chưa gài cái chốt này mình phải để. Bây giờ chỉ còn cái là mình chèo, mình giữ thằng này, giữ cái thằng bê tông lại thôi. Cái gì rút mà không rút ở dưới đây là cho giữ cái này lại nó khỏi. Lấy gì rút rồi đây, rút cái dưới chân này thôi. Này nó nằm dở với sợ luôn á. Cái thằng mà cái máy dầu của mình kia dễ lắm, rút ra cái mỡ này bung ra. Nó cứ tính cái kiểu như bên nhà máy nó có đồ á, là nó làm sao cũng được hết. Rút vô rồi. Cắt nó sát rồi, trở kìm lại cắt. Qua đây phải rồi dừng nha. Đè dây này cũng đè dây không được đâu, đè cái đè dây này. đó rồi bỏ đây vô cái móng đẩy vô, thằng nào đâu đẩy vô có bước hít chưa coi chiều mà đã biết để vô rồi. Rồi ok chưa? Rồi ra xong cắt rồi đúng vô. Nó có cái điều cái dao con ấy dao trắng con. Nó chỉ có một cái điều, cái chỗ khó nhất là khó cái chỗ này, là tại vì mình không có cái đồ nghề để mở con heo này ra, cho nên mình mới chịu khó mình làm theo kiểu là coi như thủ công, mà cái này chịu bên này nó chạy cái này. Rồi nha, bắt cái này vô lại nha. Đây lớp B đây. Có một cái đây là cái này gì đây nha, cái đây là ở đâu đây nha, để coi. Nằm trong kia, nằm trong lò xo. Trong lò xo. Đó, cái này nè, thấy chưa? Dưới này là có một cái lông đền thau làm kín. Rồi tới thằng này, thằng này là lò xo đưa vô đây. Thằng này là nằm trên cái lò xo. Đó, nằm đây vô đây. Đó. Tức là cái thằng này nó sẽ, thay vì cái lò xo này á, thì nó đè lên đây thì nó sẽ bị trợt, cho nên nó dùng cái thằng này nó để lên. Nó nằm ở dưới, là ở đầu dưới luôn. Dưới nào? Đầu dưới hai đầu đó, lò xo hai đầu không chịu trợt. Thấy không? Người dầu đi. Cái này nó nằm phải lại dày mới đúng chứ con. Nằm dày mới đúng. Coi trên cái đầu này nó có dấu không? Đầu này nếu không có thằng này lọt vô này, đúng là thằng này lọt vô. Ok. Thằng rớt ra nào thì trời. Gỡ cái bối rối quá. Bối rối đâu mình. Rồi, Kiểu như mình không gỡ ra mà thấy nó gỡ ra từ cậu làm nhanh quá, không để ý. thằng chiếc này vô đó con. Và bây giờ vậy nha, Lại đây. bây giờ Phan có một cái điều là rồi chưa chắc đã đúng nha, nhiều khi là nó còn sai cái bít tông này, hồi nãy giờ mở ra quên để ý á. Rồi cái này đẩy gai này vô giữa, thằng này để này vô. Thả cái này vô. Đó. Thả cái này vô xong xuôi rồi. Giật cái máy, quay cái máy một vòng này. Bây giờ cái thằng này nó đang ở cái vị trí cam đang đậu, thành là phải quay cái máy cho nó đi, cho nó ôm xuống cho nó sát. Đi quay nữa vô đi. Quay đi, quay nữa đi. Quay nữa xuống. Ở trong này nó có một cái đệm đẩy nha. Để nói thêm cái chỗ này cho kỹ chứ hầu quên. Là ở trong này nó có một cái đệm đẩy, trên đệm đẩy này nó có một cái bánh răng.
này nó có một cái đệm đẩy, cái này gọi là cái đệm đẩy cũng như đệm đẩy thường. Đó, và cái đệm đẩy này nó sẽ được ăn vào trong này, ok chưa? Đó, hiểu không? Đó, để khi mà cái đằng này, khi cái thằng này đẩy, cái thằng này mình xoay nó chạy tới chạy qua chạy lại, đó, thì cái đệm đẩy này nó sẽ lăn ở trên cái này, và khi con đậu đẩy đó nó sẽ vậy lăn vậy, ok chưa? Và cái này mà nếu đồ hộp nó mòn, chú ý nếu hộp lượng dầu cung cấp mà ít á, là nhiều khi do cái này nó mòn á, thì thằng này khoảng chạy của cái tông nó ít lại, biết chứ không? Khi thằng này nó mòn á thì cái khoảng chạy của thằng này nó ít lại, khoảng chạy thằng này nó ít lại thì nó cung cấp dầu ít hơn. Đó, cho nên để khi kiểm tra là phải kiểm tra cả cái con đội này nó sẽ đóng vào trong này, nó có một cái bậc thao, nó sẽ làm cho cái này chỉ là đẩy ngang về vậy là ra thôi ha. Rồi ok, cái này ráp vô là viên bi này nha, đi vô cái cửa này. Ok chưa? Rồi xong tới đệm. Cái này cố gắng dùng cho nó dính nha, cho nó dính, không có gì hết, nhưng mà nó làm cho nó không kín cái dầu nữa, sau này mình chạy cái nhớt cái xì ra. Rồi ok chưa? Rồi giờ tới khi mình đẩy lại cái này, mình đưa thằng này ra vô giữa. Quay một xíu nữa đi Tuấn, quay cho nó xuống hay con, nó còn nằm nữa. Quay đi cái nữa, nhiều đi, cái nữa nó còn đang lên trên mà. Đâu nữa đi. Rồi đó, bây giờ đang xuống rồi đó. Ok, thấy chưa? Xuống là nằm cái đèn nó đang đậu với mình, cho nên mình khi mình đặt xuống đây nó sẽ bị cơi lên, nó chèo, cho nên mình quay cho cái đệm đẩy nó đi xuống. Đó, thì mình phải đặt vô là nó sẽ nằm im, nó kít nó nằm im luôn. Đó. Và đây mình nhìn, mình tăng cái ga lên xuống, mình nhìn sẽ thấy cái này nó sẽ chạy. Nếu trường hợp cái này nó không chạy là cái ga không lên xuống, thấy chưa? Đó, phải nhìn lại nha cho nó kỹ, để thấy nó chạy là nó có lên xuống, còn nó không chạy là nó dính, nhưng mà kẹt trong này nó không lên tốt được. Một bên Nó bị lệch một bên, không biết bên nào. Rồi cái này chỉ nhiệm vụ là coi như là che lại cửa sổ tâm hồn. Rồi dặn 30 bù lon vô coi. chỗ này chưa được không? Dặn mấy này chặt đi, không sơn lên. Rồi dặn vô đi, dặn vô rồi trước cái con ơi, thôi đâu. Mình muốn thử dầu, thử cho cái dầu ở bơm hay không á, là nhớ một điều là phải lên ga nha, lên ga để nó mới tăng cái lượng dầu, nó mới có cung cấp dầu. Còn mình để cái lượng dày á là cái dầu nó sẽ cái lỗ mà cái rãnh á, nó chỉ thông với cái đường này thì dầu nó sẽ tuột, nó đi qua bên kia, nó không cung cấp lên, thử hoài nó không lên dầu nha, đè hoài nó không lên. Cái mức đâu tới đây là dầu sẽ bắn vào đó. Rồi khi mà máy mới mình đề là mình nhấp nhẹ một cái để gì, để nó có cái gì trục trặc thì nó sẽ khựng lại là mình biết. Mình vô mình đề mạnh vô luôn, lỡ cái gì nó có khựng lại cái mình không biết được, phải không? Nhấp nhẹ một chút xíu. Mình bắt con heo cái gì mình sai rồi bây giờ. Nó ăn nó không dầu. Chưa dầu xuống được mà. Ở đây nó có dầu xuống này, khoảng đây nó chưa xuống rồi. nó không có cần xuống tay rồi, còn xuống đó chừng nữa. Dầu vừa con nó kia dầu vừa kia hết rồi. Đây con heo rồi thấy chưa? Đây kim thấy không? Con heo này nó khá nó đau bụng. Sao dầu heo này nó quay. Sao rồi? Nó không. Cái chỗ này là cái này là cái vừa là báo dầu mà vừa là có một cái rờ le. Nếu trường hợp cái dây này cái dây này mà bắt không chặt hoặc là không bắt, ví dụ như cái dây này không bắt, không bắt vô, cái dây này không bắt vô thì ta mở công tắc dầu không có lên. Nhưng mà khi nào ta ráp cái này vô, khi này ta ráp cái dây này vô thì cái công tắc này, cái rờ le này nó sẽ mở ra và dầu sẽ về vô. Tất cả chú ý, nhiều khi là dầu không vô phần này là coi như là chú ý chỗ này. Rồi đến khi đó ta mở là coi như dầu trào lên liền. Rồi ok,
là lý do như vậy. Rồi tiếp tới một cái nữa là dặn nó vô, Tuấn nhận con không có vô con. Lý do nãy không vô dầu là Không vô dầu là tại vì cái không bắt cái dây điện vô, cho nên cái rờ le này nó không mở. Nó có tạo nên 500 nó hút cái rờ le lên. Vụ dễ sửa đồ điện liền. Mốt giờ máy phát điện sửa liền nha. máy hút điện là nó Nhẹ cái dĩ mạch này thôi, dĩ mạch này cái có gì đâu, quan trọng cái máy kìa, quan trọng cái động cơ rồi nhưng dĩ mạch có gì đâu. Lâu cái này nhẹ bức á. Rồi là coi như là nhớ là bắt cái này cho nó đúng. Cái con dầu á đưa rồi le vô. Sao mà đầu cái thằng dao con bỏ nó lên cái này á là cái cửa này, cái chốt này, cái đệm này là nó nằm ở phía trên. Bỏ vô thì có khi nào nó chặt không? Không. Vô ngay động của bà con. Rồi Mấy cái. Một cái một. Bây giờ Cái chai nước. bây giờ bắt đầu ta mới đè này. Nó đè mà chừng nào mà dầu phun ở đây ra là coi như là đúng nè. Coi dần dần vô miệng nè. Nè, không bật lên nè. Vậy còn dần không lên đó. Chứng tỏ là về là ta bắt ta đúng rồi. Khi mà ta thả cái này về. Khi mà ta thả cái này về. Khi ta thả cái này về thì ta đè. Ta đè dầu nó bắt đầu dầu mà khi ta tăng cái ga lên là bắt đầu dầu sẽ phun. Hết đường dầu trên này rồi, hết đường dầu trên này rồi. Ok. Phải phân kèo tài xỉu mới được. Đó. Tài xỉu 3 cái. Rồi chào chưa? Đâu bắt cái giờ tới bắt cái này cho dầu vô con Lạc ơi, mua mày ra cây xăng mày mua mới dầu Lạc. Dầu ở đây sao nó không xuống nè. Xuống chưa? Xuống xuống nè. Ống nó có sao không? Cái ống nó hơi cao hơn nhưng mà Con hai nọ cầm nó hút xuống rồi. hả? Không chạy xuống đâu. Nó có e đâu này. Đúng giờ đúng thật. Không để vô cái đúng vị trí nó không rồi đã. Không đúng rồi. Không đúng cái đầu. Ở lộn đầu lại. Chờ một cái nó đúng cái đầu chú rồi nó Cái này nằm sau, nằm trên nằm dưới. Con mượn đi. Bỏ vô đây. Lên luôn nha. Đó, lấy. Đó là 900 mấy đó. Rồi máy là giá chạy bằng nước. nó giờ thả này cho nó e nó vô đỡ dầu. Thêm 10 cái. Thêm 10 cái 10 với không. Rồi im đó nha, im cũng làm đầy rồi đó. Đợi được thôi. Có không mày? Thêm 17 đi, 17 dặn cái này đi. Không, 17 để dặn cái này trước rồi đó, dặn cái này trước rồi lên trên nó thử sao. Cái này là đúng ra mình dặn này nó sai nha. Nó có một cái cà lê tròn này và nó cắt một cái rãnh này. Cái rãnh này mình phải đưa vô giày, mình đút vô giày mình dặn. Còn cái này mình không có, mình làm đại mình đến đi cho nó xong. Rồi. Bây giờ bắt đầu đè lại nha. Đè lại thì coi nó có phun dầu ra đây hay không. Nếu mà nó phun dầu ra đây đó là coi như là dầu nó lên chưa dặn. Không nặng, nó vô rồi. Ok chưa? Con cứng dữ vậy. Tại vì đường nào là từ đây tới đây nó có một khúc e nè. Nếu là mình không xả cái khúc e này, không để vậy đâu. Mình không xả cái khúc e này ra thì là coi như là bơm nó không lên được. Đó. Rồi. Ok, lên ga rồi, ga lên rồi. Thấy chưa? Gió, thấy gió không? Đó, bây giờ vậy là mới hết gió. Thấy chưa? Hồi nãy vậy là gió, bây giờ đó, xì lên vậy là gió nó lên, bọt là nó sẽ gọi lại là gió, nó đưa lên. Đó. Nhẹ thôi, không còn nhiều côn gì không. Cái đồ côn nó là mình siết nhẹ thôi, không siết nhiều nó giảm một lần không làm gì hết. Rồi ta đè cái e mà ga ta vẫn để cái vị trí như thường là ga start. Rồi. Rồi ok chưa? Vậy là nổ rồi, được rồi. Nó chạy lại lên điện. Hả? Giờ rút ra nha. Mở CP mà. Tại vì nó không có nhớt nhưng mà trong này có điện. nó không có nhớt thành ra mình chỉ đổi thôi. Nó con này.
Lấy cái bình để làm nữa, để làm nữa, để nó hồi dần được. giờ mình đã đôi cho họ. Thấy chưa? Nhiều quá để trào ra đâu có chỗ đâu. Rồi, nhiệm vụ con xong rồi hả?